Rồi. Kính chào toàn thể anh em trong ngành nhôm kính. Ngày hôm nay thì tôi xin cảm ơn các anh em đã dành một chút thời gian để quay lại với những cái video mà review giới thiệu các cái sản phẩm máy sản xuất cửa nhôm cửa nhựa của công ty cổ phần Kim Đông Việt Nam đang hiện tại là trực tiếp nhập khẩu và phân phối trên khắp 63 tỉnh thành cả nước. Sau đây thì tôi xin giới thiệu với tất cả anh em ngành nhôm kính một cái dòng sản phẩm máy cắt nhôm hai đầu 05S cải tiến thế hệ mới nhất của 2019. Và chiếc máy này thì mang thương hiệu Quentech. Và cái thương hiệu Quentech này là một trong những thương hiệu máy sản xuất cửa nhôm bán chạy nhất trên thị trường năm 2018. Sau đây thì tôi xin chia sẻ với tất cả các anh em ngành nhôm kính là về tổng quan cơ khí và thông số kỹ thuật của chiếc máy này. Chiếc máy này dài 4m2 từ tủ nhận cho đến đuôi máy ạ. Cao là 1m8 như anh em đang thấy trên màn hình, từ nắp chụp cho đến mặt sàn. Sơn là sơn tĩnh điện, sơn mì 100% cả khung gầm và bệ máy. Thông dụng chiếc máy này thì sử dụng motor 1,5 kW cho mỗi đầu máy và tổng hai đầu máy là 3 kW. Lưỡi cắt là đường kính 405, lưỡi cắt Wagen công nghệ của Nhật Bản. Và cái dòng lưỡi cắt Wagen thì hiện tại thì đang là cái dòng lưỡi cắt cao cấp nhất trên thị trường hiện có. Về phần tủ điện của chiếc máy thì đều có đầy đủ là cầu chì và chống đảo pha. Đấy, hệ thống hơi và hệ thống điện thì cơ bản là khá là gọn gàng. Và chúng tôi cam kết 100% là dây điện là dây lõi đầu, đi là đi dây bọc để đảm bảo cái hệ số an toàn cho anh em khi mà vận hành máy. Và đặc biệt là như anh em đang thấy trên màn hình là cái phần sáng xanh xanh này là cái cục chống đảo pha để mà đảm bảo cái hệ số an toàn cho cả một cái chiếc máy này. Trường hợp khi mà anh em đấu ngược pha như thế nào đấy thì nó sẽ không cho máy hoạt động, để cho tránh cái hiện tượng là thứ nhất là quay ngược lưỡi thì sẽ có cái hiện tượng là gây hỏng lưỡi. Với cái hệ thống piston này chuyển góc thì là bao gồm hai piston, thì là một piston khí và một piston dầu. Piston khí này thì có nhiệm vụ là đẩy lưỡi ra và thu lưỡi về. Và cái phần piston dầu này thì sẽ hỗ trợ piston khí là thu lưỡi về sẽ được êm hơn, không bị hiện tượng giật nát, và sẽ đảm bảo cái mặt cắt thành phẩm của anh em mình nó sẽ mịn hơn. Đấy. Về cái phần dây trượt của cái đầu máy số 2 này thì sẽ là dây đặc phi 32, đặt liền thân toàn khối, không giống như các cái dòng máy 05 đời cũ thì thường là sử dụng dây kê những cái tấm thép này, thì trong cái quá trình sử dụng thì nó sẽ hay bị cong võng dây, gây ảnh hưởng trực tiếp đến mặt cắt của thành phẩm. Với cái phiên bản máy cắt nhôm hai đầu 05S mới nhất của tháng 4 năm 2019 này thì nó sẽ có những cái cải tiến nó khá là quan trọng. Thứ nhất là như anh em nhìn thấy trên màn hình đó là bảng điều khiển. Bảng điều khiển thì đều có tích hợp Việt hóa thì rất dễ sử dụng. Hoạt động theo hai cơ chế là hai đầu song song hoặc một đầu trái riêng biệt hoặc một đầu phải riêng biệt, với hai góc cắt là 45 và 90 độ. Với cái dòng 05 đời cũ thì cái bảng điều khiển thì nó hay gắn liền với đầu máy số 2, và khi mà anh em mình lấy kích thước thì vào vận hành máy thì hay phải chạy theo đầu máy số 2 thì rất là bất tiện. Cái điểm cải tiến thứ hai đó là như anh em đang thấy trên màn hình, đó là giá đỡ nhôm giống như máy 08, thì nó sẽ bảo đảm cho anh em là cái độ chắc chắn ở cái phần phôi nhôm phía đằng sau thành phẩm, thì quá trình thu lưỡi về thì nó sẽ không bị móp nhôm. Và thứ ba nữa là như anh em đang thấy là với những cái dòng 05 đời cũ thì thường là sử dụng những cái tay siết cơ như thế này. Đấy, thì nó sẽ không được chuẩn chỉ, không được chính xác bằng hãng hơi tự động. Đấy, khi mà anh em lấy được số đo thì anh em chỉ cần ấn một thao tác thì nó sẽ nhanh hơn, tiện hơn và chính xác hơn về kích thước. Và sau đây thì tôi xin vận hành chiếc máy này để cho anh em được thấy cái quy trình vận hành của chiếc máy cắt nhôm hai đầu 05S này. Khi mà anh em đã lấy được số đo thì anh em chỉ cần ấn hát hơi. Khởi động motor.
Hiện tại thì tôi đang để ở cái chế độ là hai đầu cắt song song, hoạt động song song, và ở góc cắt là 90 độ. Motor vận hành rất êm ái, các ngọn kể cả nhôm Silva nhập khẩu Quảng Đông, Silva dày 2x2. Như anh em đang thấy trên màn hình thì đó chính là cái thành phẩm mà tôi vừa mới cắt xong, thì mặt cắt rất là mịn. Thì anh em chúng tôi sẽ có chế độ bảo hành đối với lỗi 3 vía cho anh em bằng cách là 1 lưỡi đổi 1 lưỡi. Trên đây là tổng quan chiếc máy cắt nhôm hai đầu 05S thế hệ mới phiên bản 2019. Và ai có nhu cầu thì có thể liên hệ với em theo số điện thoại ở bên trên màn hình.